Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng tôi rất là hân hạnh được phỏng vấn một người Việt Nam mới đắc cử chức vụ chánh biện lý, có nghĩa là The District Attorney của quận hạt Sacramento. Cái điều đó là điều rất là vinh dự cho cộng đồng Việt Nam. Tại vì chưa bao giờ có một người chánh biện lý District Attorney của một quận hạt, mà quận hạt Sacramento đó là quận hạt lớn. Tôi là luật sư Đỗ Văn Quang Minh. Tôi sẽ điều hành cuộc phỏng vấn hôm nay và đó là một vinh dự cho tôi luôn. Một chút tiểu sử của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ để cho quý vị biết sơ qua. Chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ qua Mỹ năm 1976 với gia đình. Ông là người trưởng nam của ông Hồ Quang Nhật, là một nhân vật rất nổi tiếng ở San Jose mà tôi nghĩ là tất cả mọi người đều biết. Chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ có gia đình, lập gia đình và có 3 cháu. Và người vợ của Hồ Quang Thiên Vũ cũng là người Việt Nam. Điều đó là điều cũng rất là tốt. Hồ Quang Thiên Vũ mới đắc cử cái chức vụ chánh biện lý năm nay 2022. Và cái điều đó là điều rất là có thể nói là đặc biệt. Tại vì tôi cũng là luật sư và tôi hành nghề tại tại Santa Clara County cũng 40 năm nay. Thì tôi biết có nhiều trường hợp liên hệ đến vấn đề tội hình. Và trong đó có những người bị truy tố là người Việt Nam. Mà bây giờ lại có một người làm chánh biện lý lại là một người Việt Nam, thì điều đó là điều rất là tốt cho cộng đồng chúng ta. Chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ trước khi đắc cử đã làm và đã truy tố nhiều tội, rất là những cái tội nặng, tội nguy hiểm như là tội băng đảng, truy tố những cái trường hợp băng đảng, truy tố những cái tội liên hệ đến vấn đề phạm pháp tình dục, có nghĩa là sexual crimes unit, và tội sát nhân, có nghĩa là homicide, như murders, cấu sát. Và chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ rất nổi tiếng, có thể nói cả trên toàn nước Mỹ về cái vụ ông đã truy tố và đã thắng một vụ có thể nói là nổi tiếng cả nước Mỹ, là cái vụ gọi là Golden State Murder, cái là một cái người mà đã phạm pháp nhiều tội sát nhân và sát nhân phụ nữ, nếu không lầm, ở California và đặc biệt là miền Bắc California. Cả nước Mỹ hồi đó truy lùng cái người bị can này, và sau đây ông đó bị bắt. Và nếu tôi không có lầm, và xin sửa cho tôi nếu tôi không có lầm, ông đó ngày xưa đó, trước đó là một cựu cảnh sát viên, phải không ạ? Dạ đúng rồi. Yeah. He was a former police officer. Cái ông này, cái ông mà bị can mà sau đây bị truy tố và bị kết án. Và nếu tôi cũng không lầm nữa là ông có bị tù chung thân, life imprisonment, có phải không ạ? Dạ đúng rồi. Okay. But anyway, vậy thôi, bây giờ sau khi đã giới thiệu tiểu sử sơ qua của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ, xin chánh biện lý có vài lời hỏi thăm chào đến khán thính giả. Dạ. Trước nhất tôi xin cảm ơn quý ông bà và anh chị em ở Sacramento, ở Bắc Cali, ở Nam Cali và các nơi Hoa Kỳ đã giúp tôi. Dạ. Cũng không hẳn Hoa Kỳ mà cả trên thế giới luôn đó. Dạ. Trên toàn thế giới, around the world. Nhận xét của Hồ Quang Thiên Vũ như sau khi mà đã đắc cử cái chức vụ chánh biện lý của Sacramento County và là người đầu tiên người Việt, Mỹ gốc Việt, mà là chánh biện lý của một cái quận hạt rất là lớn tại Hoa Kỳ. Tại vì I ran for district attorney because representation is important.
Out of 2,400 elected district attorneys in the entire country, only 8 are Asian. And of those 8, none of them are Vietnamese. Representation matters. The first time I ever stepped in a courtroom, the judge was white. The defendant was white. The bailiff was white. And so to be the district attorney and to be in charge and to have that responsibility to represent our people, to make sure that the interests, the philosophy of Asian Americans and Vietnamese Americans is represented and is heard, that is a part of why I'm running. This country is our country now, and we need to be in positions of power and influence to represent Asian Americans and Vietnamese Americans. Thank you. If I may add to that, nếu tôi có thể tiếp lời đó, là nhận xét của tôi với tư cách là một luật sư biện hộ, và tôi cũng làm về luật hình đó, criminal defense, thì cái người biện lý, chánh biện lý của một quận hạt, the district attorney of the county has more power, theo nhận xét của tôi, hơn là người chánh án. Lý do tại sao? Why is that? Because chỉ có một chánh biện lý, there's only one district attorney in the county, một chánh biện lý trong công tố viện. Trong khi đó, theo như nghiên cứu của tôi đó, I checked up and I researched Sacramento County, thì thấy rằng là có trên 50 chánh án. There are more than 50 judges in Sacramento County. Thành ra đối với nhận xét riêng của tôi, cái người chánh biện lý họ còn có nhiều quyền hành hơn là những người chánh án. Bởi vì họ chỉ có một người cho cả quận hạt. Và họ có cái quyền truy tố hay không truy tố tội này tội kia, hoặc là đòi hỏi hình phạt nặng hay hình phạt nhẹ. Okay. Thành ra bây giờ nói đến vấn đề là truy tố, thì nhận xét của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ như sau về vấn đề nếu có một người bị can, if there was a defendant who appeared in front of the DA's office in Sacramento, mà nghĩa là bị truy tố ở Sacramento, mà người đó là người Việt Nam, đồng hương, thì nhận xét của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ như sau với vấn đề cái người bị can đó. What is your attitude and how would you treat that defendant if that person happens to be a Vietnamese? First of all, regardless of your race, your sex, your country of origin, every person that comes to court must be treated fairly and equally. That is the number one principle of a district attorney and a system of justice that is fair and equal to all. If you ever see a symbol of justice in the United States, it's a lady who has in one hand a scale, the other a sword, but she's blindfolded, which means that she doesn't know the race, the sex, or where somebody comes from. And that's because our system of justice in this country needs to be fair and equal. So I promise that when somebody shows up, if they're Vietnamese, if they're Asian, if they're white, they're black, they are treated fairly and equally, not harsher, not more punishment, and not less. It's just fair and equal to everybody because everybody deserves that. Yes, and that's the way it should be, because you mentioned the lady with the scales. We refer to her as Lady Justice. Và trong dịch sang tiếng Việt, nếu tôi được phép dịch sang thì tôi muốn dịch là nữ thần công lý. Hy vọng cái dịch nó cũng sát nghĩa. Okay. Mới đây có thể là chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ có theo dõi, có một ông chánh biện lý ở San Francisco tên là Chisa Boudin. Ông này đó thì trước đây ông là một luật sư biện hộ. He was in the public defender's office. Rồi sau đây ông đổi sang làm chánh biện lý và ông được bầu làm chánh biện lý. He became the district attorney of San Francisco. Nhưng mà ông đó bị người dân bầu để mà chuất phế ông ấy, như là recall him. What is your
What is your understanding about that, and how do you feel about that? Because, you know, he was a district attorney of San Francisco. When you're the district attorney, your number one job is to make sure that people are safe. And in the process of being safe and public safety, you have to treat everybody fairly and equally. And I'll give an example. There was a case in San Francisco where there was a Vietnamese American man, an elderly man, who was a victim of a crime, of a hate crime. And when that case was essentially dismissed, that office didn't call and talk to the man before that was done. And so you have to treat victims of crime fairly and make sure that they get justice. And when you don't do that, and when people feel unsafe and people feel as if the system of justice doesn't protect them, then the people will express that by voting and recalling somebody. And frankly, that's what happened. People didn't feel safe. People didn't feel as if they received equal justice, especially many Asian Americans who live in San Francisco. And if you look at the recall, a lot of the people that voted to recall him were Asian Americans. I see. So obviously the District Attorney's Office, cái văn phòng chánh biện lý công tố viện có bổn phận ngoài trừ truy tố, ngoài trừ nghĩa là prosecute những người mà phạm pháp, but also phải bảo vệ và bênh vực và protect the victims. Và chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ nói rất là chính xác, tại vì về vấn đề phạm pháp mà liên hệ đến kỳ thị đó, hoặc là về vấn đề thù ghét đó, có nghĩa là crimes that are related to like discrimination, prejudice, racism. Cái đó là những cái tội mà cần phải truy tố cho nó đích đáng. Thật ra tôi cũng có kinh nghiệm. Tôi là một nạn nhân. I was actually a victim of a hate crime. This was about 40 years ago, độ 40 năm trước, mà nó xảy ra ở tòa. It happened in court. Thành ra, tại vì tôi là luật sư cho một người tị nạn, mà cái vụ này là vụ dân sự, this was a civil case. Và cái người mà bị truy tố về cái vấn đề cái lawsuit này đó, cái vụ kiện này đó, là ông chủ, là the owner of the company, mà ông đó là người da trắng. Thành ra ông thấy là tôi lại dám biện hộ cho một người tị nạn là nhân viên của ông. Thành ra he attacked me in court, but I had him prosecuted. I had him arrested and prosecuted, and he served time for that. But anyway, thành ra tôi có truy tố ông đó, yêu cầu ông bị truy tố và ông bị kết án, và cái ông da trắng đó phải ở tù. Cái điều rằng là we cannot control what people think, especially racist. We cannot control what they think, but we can control what they do. Chúng ta không có thể điều khiển được những cái sự suy nghĩ ở trong đầu óc của những cái người kỳ thị, nhưng mà chúng ta có thể cấm họ không có được hành động. They cannot act out their racism or their hatred. Bây giờ xin chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ cho biết một chút về cái vụ truy tố cái ông Golden State Murder đó, để cho cộng đồng chúng ta biết, tại vì cái này là một cái vụ rất là lớn mà như tôi nói đó, cả nước Mỹ họ để ý tới. Thành ra ông chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ là cái người biện lý truy tố cái tội này, cái vụ này, và đã được kết quả tốt. Xin cho biết sơ qua về cái vụ đó. The Golden State Killer killed 13 people. He murdered 13 people, raped upwards of 50 women, and committed over 120 burglaries up and down the state of California in 11 different counties, from Sacramento all the way down to Orange County. And he was prosecuted by my office. There was a team of prosecutors from 6 other counties: Orange County, Ventura County, Santa Barbara, Contra Costa, Tulare County. And they came to Sacramento, and I was the Sacramento prosecutor, one of the Sacramento prosecutors, and we led the prosecution of that case. In that case,
we have police reports. We had over 3 million pages of reports in that case. And they were the investigation on the case where he committed the crimes from 1974 all the way to 1986. He was a police officer for a short period of time. And then he was caught through a new DNA technology in 2018. And now he is serving life in prison without the possibility of parole. He will never get out. Well, you should be commended for that conviction, because people thought he would get away, but apparently because of your effort, your extra effort, he was convicted. Để dịch sơ qua cho những người muốn nghe tiếng Việt, những gì mà chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ mới trình bày đó, là ông là cái người biện lý truy tố cái người mà cả nước Mỹ truy lùng từ năm 1974, có nghĩa là cũng gần 50 năm nay, về cái tội giết người, hiếp dâm mà cái ông bị can đó trước đây ông từng là một cảnh sát viên. Thành ra người ta ít khi nghi ngờ là cảnh sát viên có thể phạm những cái tội này. Và chính vì vậy cho nên cái tên của Hồ Quang Thiên Vũ được rất là nhiều người biết đến, bởi vì cái vụ đó là một trong những cái vụ nổi tiếng và trầm trọng nhất của sử ký Hoa Kỳ. Nhận xét của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ, what is your opinion about the 3 strikes you're out? Như là cái vụ cái đạo luật hồi đó nó gọi là 3 strikes you're out, có nghĩa là bất quá tam, phạm pháp 3 lần thì có thể phải ở tù. Phạm pháp như là đại hình felonies thì có thể ở tù, nghĩa là chung thân. What is your understanding and opinion on that? I think in some situations it's appropriate. When somebody commits a crime and it's a serious crime, it's a felony, they can go to county jail or prison. And then what happens is if they commit another felony and it's a strike, such as a residential burglary, such as a robbery, such as a rape offense, when they commit another offense, their crimes can get double. So instead of doing 2 years, now they do 4 years. And then if they have 2 strikes, meaning they have 2 prior serious and violent felonies like robbery, burglary, assault causing great bodily injury, or a sex offense, then the 3rd time, in certain situations, they can do 25 years to life in prison, which means they still can get out, but they will be kept in prison for a longer period of time. And it's always about public safety. You want to make sure that people who continue to commit violent crimes are prosecuted and held accountable, and that the community is kept safe. But before we ever make a decision to seek life on somebody, we go through a very thorough review process where we look at the crime, we look at the victim, we look at the defendant's history to make sure that it's fair and appropriate in that situation. Okay, that makes sense to me as a defense attorney. Do you believe in, or do you have programs relating to like rehabilitation? Because there are DAs in different counties who believe in certain programs, those who believe in, just punishment, and those who believe in there's a chance for rehabilitation. Thì chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ nghĩ sao về vấn đề có những chánh biện lý của những quận hạt khác nhau, họ có những cái nhận xét và thái độ về vấn đề tội phạm, tội ác. Có những người muốn chỉ có trừng phạt, trừng trị cho nó rất là nặng. Và đồng thời cũng có những người họ nghĩ là có thể những người phạm pháp này họ có thể cả. Okay. Stuman, you want to ask that question again? Yes. It's about alternative courts and alternative sentencing. Yes. Yes. I'm going to follow up on that because I'm very interested in, that kind of policy. Thưa chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ,
Có những chánh biện lý của những quận hạt khác. Có những người thì họ có cái thái độ về vấn đề tội ác, phạm pháp, tội hình đó, thì họ muốn trừng phạt, trừng trị cho nó càng nặng càng tốt, như là phạt bỏ tù càng nhiều năm càng tốt. Nhưng mà cũng có những chánh biện lý họ có cái thái độ và cái nhận xét rằng là những cái người phạm pháp, những cái người convicted felons and all, họ cũng có một chút hy vọng. There's hope for rehabilitation, để mà cải thiện họ. Thì nhận xét riêng của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ như sao về hai cái lập trường đó, the two different type of attitudes toward criminal justice? First of all, the job of the district attorney is to ensure public safety and that victims are made whole when they are victims of crimes. But I do believe that we can have programs for rehabilitation. And so in Sacramento, we have 13 different alternative courts. And I'll give you an example of one to explain it. We have a veterans court. So on a veterans court, what happens if somebody is a veteran? They serve in the military. And because of their time in the military, they suffered post-traumatic stress disorder. And because of that, they commit a crime. What we do is we get those veterans into that program where we work with the VA. We get them a mentor. We get them counseling and treatment. And if they successfully complete that program in the veterans court, then their case is dismissed and they don't go to jail. But they have to successfully complete that program. That is a program for rehabilitation. We also have a DUI treatment court. And people who have 5 or more DUIs, okay, and they're facing felonies and they're facing going to prison, what we do in those situations is they go through this program, and it's a 1.5 year long DUI program. And if they finish that program, they still have to do jail time, but they're not going to prison. So it helps them avoid prison, but it deals with the underlying problems of alcoholism, so that when they get out of the program and get out of jail, they're less likely to drive under the influence and hurt somebody else. So there are programs that we can help with rehabilitation, but it's always about public safety and about making sure that we have, that we listen to victims of crimes. Cảm ơn chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ. Ông mới trình bày rằng là có những cái chương trình đặc biệt, ví dụ như là cho những người cựu chiến binh, ví dụ họ về vấn đề tâm thần gì đó, thì nó ảnh hưởng đến vấn đề họ phạm pháp, thành ra có những cái chương trình để giúp cho họ, chứ không có thể như là chỉ có phạt họ rất là nặng, nhưng mà cũng có cách để mà giúp họ. Và đồng thời cũng những cái chương trình về vấn đề say rượu lái xe, driving under the influence, cũng có thể giúp được để mà không có thể như là giam họ ở state prison, có nghĩa là tù của tiểu bang, tại vì cũng muốn giúp họ. Và đó là những cái câu trả lời của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ. Like I said, I practice criminal defense in Santa Clara County. Thì trước đây đó có những cái chương trình ở tòa hình đó, in criminal courts, gọi là diversion program, nhưng mà sau đây thì họ đã hủy rồi. Thì cái nhận xét của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ như sau về những cái chương trình nó gọi là diversion, có nghĩa là giúp cho những người mà phạm pháp họ có thể không phải đi tù, mà họ phải làm những cái chương trình, họ phải học những chương trình này, họ phải đi qua những cái chương trình nọ. Và nếu họ đã làm xong những cái chương trình đó thì họ không có bị kết án. And if they complete these diversion programs, whether it be drugs or even theft, cho dù về vấn đề nghĩa là ma túy hoặc là về vấn đề cướp bóc này nọ, nếu mà họ được vô những cái chương trình đó và họ đã làm xong thì họ được coi như là không bị phạm pháp, không bị truy tố nữa. Thì nhận xét của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ như sao về những cái chương trình như vậy, diversion ở trên Sacramento County có những cái chương trình đó hay không? We do. We have many different types of diversion programs, like for veterans and for first-time offenders, for juveniles. So we do a lot of rehabilitation and diversion. But we always make sure that we review each of those cases very carefully to make sure that they're an appropriate candidate,
that they're not going to get out and hurt or create more victims. But we do have programs like that. And those programs are successful. In the Veterans Program, we have an 83% success rate. So this last year. So our programs are really successful, such as that for rehabilitation. But we're also very careful to make sure that we review them and that we, public safety is very important, and the voices of victims must always be heard. Yes. Thưa chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ, ông nói rằng là trong văn phòng biện lý, nghĩa là công tố viện đó, ở trên Sacramento có tới 175 biện lý à? Yeah. Thành ra đó là một trong những cái văn phòng khá lớn ở miền Bắc California. Cái văn phòng lớn nhất là Santa Clara County, tại vì dầu sao trên nữa dân số ở Santa Clara County cũng đông hơn dân số ở Sacramento County. Cho tôi xin phép hỏi tiếp. Đối với chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ, nhận xét của ông về những cái vấn đề như là tội phạm, tội ác đó, đối với ông theo như là nhận xét quan trọng, những cái gì quan trọng nhất, rồi đi xuống tới những cái gì mà không có những trường hợp họ còn không truy tố tại vì nó nhẹ quá, thì nhận xét của ông theo thứ tự như ông là chánh biện lý thì ông nghĩ đối với ông là những cái trường hợp nào là nên chú ý tới và nên truy tố? You know, as you said, Moksuman, the Sacramento DA's office is the second largest DA's office in Northern California. We have 175 attorneys, 432 employees, an $85 million budget. We are only behind Santa Clara. We have a population in Sacramento of 1.55 million people, which is only behind Santa Clara County in Northern California. And so our priorities is number one, violent crimes, gun violence, gang violence, murders. That's the number one priority, to make sure that those who commit those crimes are held responsible so that we protect the public. We also, in my administration, want to make sure that we continue to prosecute those cases to the fullest extent of the law. But the other thing that I want to work on and focus on is homelessness. Homelessness is a big problem in Sacramento, and I know it is in Santa Clara as well. And a lot of times when you're dealing with homelessness, you're also dealing with mental health and drug addiction. And that's where the DA's office can come into play and work to make sure that we get those who have mental health and drug addiction and get them into treatment. And the third thing that we need to work on is hate crimes. As somebody who has personally prosecuted hate crimes, as a person who was the supervisor of the hate crime unit in the Sacramento DA's office, we need to make sure that the hate crimes against all groups are prosecuted. And we have seen an increase in Asian hate crimes in the last several years. And that's something that we need to prosecute and to work and educate the community that when a hate crime or a hate incident occurs, you have to call the police so that we can get involved. Okay, thank you for your response. If I may follow up on that issue of hate crimes, nếu tôi có thể hỏi tiếp về vấn đề nghĩa là cái tội thù ghét, cái tội kỳ thị là hate crime, thì mà thời buổi này có vẻ những cái tội ác mà nó dính líu tới những cái người nạn nhân, victims who are Asian, nạn nhân là người Á Đông như là Việt Nam, Tàu, Đại Hàn, vân vân, thì theo như ông chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ nghĩ, what is the basis or what is the source of such increase, mà lý do tại sao mà những cái tội đó bây giờ nó lại gia tăng, mà nó lại nhắm vào những người Á Đông như chúng ta, hoặc những người cũng là người Á Đông? Theo nhận xét của ông, tại sao mà nó bây giờ nó lại có cái phong trào, nghĩa là cái it seems to be like there's an increase in the hate crimes toward Asians. Why is that? You know, there's a lot of different factors for it, and it's hard to pinpoint any one. But part of it is we need to educate Asian Americans and Vietnamese people, especially immigrants. A lot of times when a hate incident or hate crimes, when they occur, people just don't report it.
They don't call the police. They don't call law enforcement. And those crimes go unpunished. And there's no intervention. We can't stop. We can't identify. We can't prosecute somebody unless the police is called and then the DA's office get involved. And so what I've really been working on in the last several years is education. So my office and myself have personally gone out and educated Asian Americans in different communities about hate crimes. What is the difference between a hate crime and a hate incident? What is a hate crime? How do you prove up a hate crime? Why should you call the police? And working with the police to try to make sure that when they speak to victims of hate crimes or hate incidents, they explain it, and making sure that we have interpreters and following up on that. And so it's about education in order to do prevention. But when we get the cases and the evidence is that we will prosecute them to the fullest extent of the law. Thank you, DA Hồ Quang Thiên Vũ. Ông chánh biện lý nói rằng là chúng ta cần phải giáo dục cộng đồng chúng ta nhiều hơn về những cái tội phạm, về vấn đề kỳ thị, về vấn đề những cái tội thù ghét vì màu da. On the same subject matter, do you have any programs that are considered like outreach to the community? Có những cái chương trình gì để mà liên lạc trực tiếp với cộng đồng để mà giúp chúng ta, những cộng đồng cần thiết về vấn đề cái quyền lợi của họ, their rights and their responsibilities when it involves criminal matters? Yes. So we have a program called Know Your Rights, and is a program that is focused on immigrants and refugees. We have a lot of immigrants from Vietnam, from Southeast Asia, but also from Afghanistan, from the Ukraine, and from Russia. And so we have this program in different languages, and we go out and we educate immigrants about their rights, because knowledge and information is power. And oftentimes immigrants and refugees don't have the information about how to report a crime to the police, about what their kids are doing, even on the internet, and how they can get in trouble, about mental health, about a lot of these different things. And so we educate immigrants, and that's Know Your Rights. On the same topic, is that program just by the DA's office, or do you work in conjunction with the police department and other law enforcement departments? So we work with community-based organizations that work with immigrants and refugees. So we go through them and we present the program to them, in conjunction and partnership with them, because they are already working with the immigrant community on job training, on education, on different things. And so we collaborate with the community-based organizations. Okay. Well, you're the district attorney of Sacramento County, chánh biện lý của quận hạt Sacramento. And you said there are 175 deputy DAs in your department. Are there any Asian deputy DAs, Vietnamese, Koreans, other Asians in your office? Yes, we have many. And in fact, we just promoted to an executive assistant chief position a Vietnamese American. So he had worked in the office before me. And when I came into the office, he was my mentor. And, I rose up to the ranks, and a few days ago, we promoted him to be an assistant chief. His name is Tan Tin. He has lived in Sacramento most of his life. His father was a professor at Sac State and Sacramento State University. And so he just got promoted to an assistant chief. We have several supervisors who were Asians as well. Well, that's very good. That's very nice. You probably, as an attorney, a district attorney, chánh biện lý, you probably follow the Supreme Court decisions regarding law enforcement, the criminal justice system, etc. Thì chắc là ông chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ cũng theo dõi những cái quyết định của tối cao pháp viện Hoa Kỳ, US Supreme Court. Thì mới đây, cách đây vài hôm, thì tối cao pháp viện Hoa Kỳ, Supreme Court of the US, handed down a decision regarding gun possessions
and I'm sure you followed that, về vấn đề được quyền sở hữu súng ống, mà cái này giống như là nó nới lỏng, expanded the right, để mà những người dân được quyền sở hữu, can own and carry firearms, guns and other firearms in public, ở ngoài công cộng. Thì nhận xét của ông chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ như sau về cái quyết định của tối cao pháp viện Hoa Kỳ mới đây về vấn đề đó? You know, when I look at gun violence, and we have to analyze it in the scope of California, the vast majority of crimes that are committed in regards to gun violence are guns that are stolen. They're not guns that typically you and I would buy at a gun store and go through a 10-day waiting period, background check. Those are guns that are stolen from homes and then resold as stolen guns. And so, you know, my focus as district attorney when it comes to gun violence is getting them out of the hands of felons and people that shouldn't be possessing guns, and especially stolen guns. And I think that the other area that we can look at, and I focus on in regards to gun violence, is there are situations where people have made threats, and maybe they don't rise to the level of criminal threats. But those are situations, and they talk about red flag law, where law enforcement can file a restraining order to remove those guns from people that may threaten to shoot up a school or shoot up a mass shooting. And so those are the focus as the district attorney, to focus on those crimes. In regards to legislation or other decisions by the Supreme Court, I tend to focus really on what is happening on the streets in terms of gun violence. So, yeah. And Luxman, I apologize, but I have a meeting at 11 o'clock. I understand you're a very important person, because you know you are the district attorney, chánh biện lý. Thành ra tôi xin thay mặt Cali Today và chương trình để cảm ơn chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ. I'd like to express my, first of all, congratulations on your victory. It's a historic victory. And cũng cảm ơn chánh biện lý là bây giờ là một người Việt Nam mà có quyền hành để mà giúp cho xã hội, to help society, to help everybody, irrespective of race or gender or religious affiliation or origin. Và cũng cảm ơn ông Hồ Quang Nhật là thân sinh của chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ, bởi vì nếu không có ông Hồ Quang Nhật thì làm sao chúng ta có ông chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ. Mà tôi cá nhân tôi biết ông Hồ Quang Nhật rất nhiều. Ông là một người rất là tốt, rất cứng rắn và rất nhiều người biết tới, và ông làm rất là nhiều việc cho cộng đồng. Thì cũng xin cảm ơn ông Hồ Quang Nhật và chánh biện lý Hồ Quang Thiên Vũ, và xin kính chào. Vâng, cảm ơn luật sư Đỗ Văn Quang Minh, cảm ơn Nguyễn Xuân Lam. Vâng. Cảm ơn. Thank you. Bye bye. Okay.